toàn đội chúng tôi đã thể hiện một trận đấu với tinh thần rất là tuyệt vời. Các cầu thủ đã làm tốt vai trò của mình và việc đối đầu với cả một đội đương kim vô địch là một đối thủ không phải là dễ dàng. Toàn đội hôm nay đã thể hiện một tinh thần chiến đấu cao nhất. And what changes are you gonna make for the next game? Và em sẽ mong đợi kết quả như thế nào ở trận đấu tiếp theo? Vâng, ở trận đấu tiếp theo thì Viettel chúng tôi sẽ cố gắng từ trận đấu 1 và chúng tôi sẽ cố gắng giành những điểm số tốt nhất từ trận đấu 1.